Thảm đỏ, chuyên cơ riêng, lời hứa đầu tư nghìn tỷ đô, tất cả tạo nên một chuyến công du được tô vẽ như biểu tượng của hợp tác chiến lược. Nhưng phía sau hào quang ấy là gì? Có phải một vở diễn quyền lực? Trong khi đó, lò lửa Gaza vẫn rực cháy, Houthi tiếp tục nã tên lửa, nguy cơ chiến tranh Mỹ-Iran vẫn lơ lửng như quả bom chưa kích hoạt. Và Israel, dù được Washington hậu thuẫn, đang dần mất kiên nhẫn với chính đồng minh của mình. Ở phía đông, Triều Tiên chuẩn bị cho chiến tranh, Trung Quốc phô trương quân lực, chọc khuấy Nhật Bản. Cuộc tranh giành lãnh thổ Trung Quốc-Ấn Độ nóng trở lại. Châu Âu cũng chẳng yên, NATO tăng tốc, EU cân nhắc biện pháp quân sự, còn Nga-Ukraine chỉ mới chớm hé cửa hòa đàm. Giữa những tín hiệu giảm nhiệt mong manh là làn sóng căng thẳng mới đang âm ỉ trỗi dậy. Đằng sau những nụ cười ngoại giao là mưu sâu kế hiểm. Ai đang ra đòn, ai đang gài bẫy, ai sắp bị cuốn vào vòng xoáy chiến tranh mới. Quý vị đang theo dõi Toàn cảnh quốc tế trên BNC Now. Chương trình sâu chuỗi những diễn biến nóng trên toàn cầu và giải mã bức tranh địa chính trị đầy biến động. Một trong những tâm điểm gây chú ý đặc biệt tuần qua là chuyến công du vùng vịnh của Tổng thống Mỹ Donald Trump, một hành trình được ví như cuộc dạo chơi giữa sa mạc vàng và những phiếu bạc. Từ Riyadh đến Doha, từ những nghi lễ xa hoa choáng ngợp đến các thỏa thuận trị giá hàng trăm tỷ đô la Mỹ, chuyến đi vừa qua được cho là mang đậm dấu ấn thương mại, địa chính trị và cả sân khấu chính trị. Kết quả cụ thể là những con số gây choáng, 600 tỷ đô la Mỹ cam kết đầu tư từ Ả Rập Xê Út, trong đó có một trong những hợp đồng mua vũ khí lớn nhất lịch sử, 200 tỷ đô la Mỹ thỏa thuận với Qatar dành cho Boeing, cùng với nhiều hợp đồng quốc phòng và hạ tầng khổng lồ. Ông Trump ca ngợi đây là bằng chứng cho ngoại giao tạo việc làm khi tiền từ vùng vịnh sẽ đổ về các nhà máy và ngành công nghiệp của Mỹ. Tuy nhiên, ánh hào quang đó cũng đi kèm với những tiếng xì xào tranh cãi. Phe Dân Chủ tại Mỹ cáo buộc Tổng thống đã nhận ưu đãi cá nhân từ các quốc gia vùng vịnh, trong đó có việc Qatar cung cấp chuyên cơ riêng phục vụ cả chuyến đi công vụ và đời tư, một hành vi bị chỉ trích là tham nhũng trắng trợn. Không dừng lại ở đó, Mr. Earth's Eye, một trong những tiếng nói chỉ trích gay gắt từ khu vực, đã gọi đây là một vở diễn chính trị được dàn dựng công phu, nơi quyền lực và dầu mỏ đổi trác bằng sự im lặng và nhân phẩm. Tờ báo nhấn mạnh trong khi ông Trump được tiếp đón bằng thảm đỏ và những lời cam kết đầu tư trị giá hàng nghìn tỷ đô la Mỹ, thì cùng lúc Israel được Washington hậu thuẫn vẫn tiếp tục các chiến dịch trấn áp đẫm máu tại Gaza. Một chuyến đi được tô vẽ như biểu tượng của hợp tác chiến lược, nhưng trong mắt nhiều người lại phơi bày trần trụi sự lạnh lẽo của chính trị thực dụng, nơi quyền lợi được mặc cả công khai, còn con người chỉ là quân cờ nằm ngoài bàn đàm phán. Báo viết về những sự thật cay đắng rằng các chính quyền vùng vịnh có quyền lực và tài sản nhưng không hề sử dụng chúng để ngăn chặn cuộc diệt chủng tại Gaza. Thay vào đó, họ lao vào một cuộc đua mua chuộc Trump, hy vọng đổi lấy sự bảo kê chính trị. Ông Trump, người coi Trung Đông như một trạm ATM địa chính trị, tiếp tục thúc đẩy chính sách vũ trang và ủng hộ Israel xóa sổ Palestine. Sự phục tùng của các quốc gia vùng vịnh không mang lại sự tôn trọng, chỉ là những lời sỉ nhục từ Trump. Ông từng nói rằng các lãnh đạo Ả Rập sẽ không tồn tại được 2 tuần nếu không có Mỹ. Dù vậy, họ vẫn tiếp tục ký séc, dâng quà và mở cửa đầu tư cho đế chế kinh doanh gia đình Trump. Trong khi đó, tại Gaza, bom Mỹ rơi xuống bệnh viện, trẻ em chết trong lũ đổ nát và dân số bị đẩy đến bờ vực diệt vong. Thế nhưng ngay cùng địa phận Trung Đông, ông Trump không bị lên án mà đang được tán thưởng. Các chính quyền Ả Rập không những im lặng trước cuộc tàn sát mà còn góp phần hợp thức hóa nó bằng tiền bạc, vũ khí và sự đồng lõa. Với mỗi món quà được trao, với mỗi cái bắt tay trước máy ảnh, họ không giành được sự kính trọng của lịch sử mà chỉ ghi tên mình và những dòng chú thích nhục nhã của nó. Một dấu ấn đáng chú ý trong chuyến công du Trung Đông của Tổng thống Donald Trump chính là cuộc gặp lịch sử với Tổng thống lâm thời Syria Asmail el-Sara tại Riyadh. Lần đầu tiên sau 25 năm, một lãnh đạo Mỹ bắt tay chính quyền Damascus. Cuộc gặp diễn ra ngay sau khi ông Trump tuyên bố dỡ bỏ toàn bộ lệnh trừng phạt với Syria và để ngỏ khả năng bình thường hóa quan hệ, một bước đi táo bạo vừa gây bất ngờ vừa khiến nhiều bên dè chừng. Phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh giữa Mỹ và các quốc gia vùng vịnh, Tổng thống Trump cho biết ông sẽ ra lệnh dỡ bỏ các lệnh trừng phạt sau khi thảo luận tình hình với Thái tử Mohammed bin Salman của Ả Rập Xê Út và Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan. Cuộc gặp giữa ông Trump và Tổng thống Sarah diễn ra trước khi hội nghị chính thức bắt đầu. Truyền hình nhà nước Ả Rập Xê Út đã phát sóng hình ảnh hai nhà lãnh đạo bắt tay nhau dưới sự chứng kiến của Thái tử Mohammed. Một phát ngôn viên của Nhà Trắng cho biết Tổng thống Trump cũng đã kêu gọi ông Sarah tiến tới bình thường hóa quan hệ với Israel. Dù vẫn còn tồn tại những lo ngại trong nội bộ chính quyền Mỹ về mối liên hệ trong quá khứ giữa giới lãnh đạo Syria với các tổ chức khủng bố như Al-Qaeda,
Ông Trump vào ngày 13 tháng 5 đã khẳng định ông sẽ tiến hành dỡ bỏ lệnh trừng phạt đối với Syria, đánh dấu một bước ngoặt lớn trong chính sách của Hoa Kỳ đối với quốc gia này. Quý vị nghĩ sao về chuyến công du Trung Đông của ông Trump? Xin mời quý vị sẽ để lại ý kiến của mình ở phần bình luận. Và thưa quý vị, trong khi Mỹ và các quốc gia vùng vịnh chốt được hàng loạt hợp đồng béo bở với những cái bắt tay hòa hảo, những nụ cười mãn nguyện, thì khói lửa, hận thù chất chồng tiếp tục sục sôi, lò lửa xung đột Trung Đông tưởng chừng không bao giờ tắt. Nguy cơ Mỹ-Iran hất tung bàn đàm phán và trượt vào chiến tranh đỏ lửa vẫn lơ lửng. Israel bất mãn với hướng xử lý của Washington, trong khi Houthi tiếp tục phóng tên lửa, khiến thỏa thuận ngừng bắn với Mỹ trở nên mong manh. Những nội dung này sẽ được chúng tôi phân tích trong phần sau của chương trình. Còn bây giờ xin mời quý vị sẽ cùng chúng tôi nhìn lại cuộc đấu quyền lực giữa một bên là Mỹ và các đồng minh phương Tây, bên kia trục Trung Quốc, Nga, Triều Tiên, Iran. Dưới lớp vỏ hòa hoãn, cuộc cạnh tranh chiến lược giữa các nước vẫn âm ỉ trên mọi mặt trận, quân sự, kinh tế, công nghệ và ảnh hưởng toàn cầu. Đáng chú ý, Mỹ đang ngày càng tiến gần hơn tới khả năng va chạm trực diện với từng đối thủ. Và tuần qua, Lầu Năm Góc cảnh báo rõ ràng nếu khủng hoảng Ukraine leo thang, Mỹ có thể đụng độ trực tiếp với Nga. Đồng thời căng thẳng với Trung Quốc tại châu Á-Thái Bình Dương cùng với mối đe dọa từ Triều Tiên và Iran vẫn đang được theo dõi sát sao. TASS vào ngày 13 tháng 5 đưa tin, tướng Giulios, đồng thời là tư lệnh Bộ Chỉ huy Phòng thủ Không gian Bắc Mỹ NORAD nhận định, nguy cơ xảy ra xung đột trực tiếp giữa Mỹ và một trong 4 đối thủ chính đang gia tăng. Ông cho rằng dù Trung Quốc, Nga, Triều Tiên và Iran đều không chủ động tìm kiếm chiến tranh với Mỹ, nhưng niềm tin và sự suy yếu của phương Tây đang khiến họ ngày càng mạnh dạn thách thức vị thế của Washington trên trường quốc tế, từ đó làm gia tăng nguy cơ tính toán sai lầm trong các cuộc khủng hoảng. Liên quan đến chiến sự tại Ukraine, ông Giulios cảnh báo vẫn tồn tại nhiều kịch bản có thể khiến cuộc chiến leo thang thành xung đột quân sự trực tiếp với Mỹ. Bên cạnh đó, tình hình tại Trung Đông cũng có thể đe dọa lôi kéo Mỹ vào một cuộc đối đầu quân sự trực tiếp với Iran và các lực lượng ủy nhiệm của đất nước này. Về khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, tướng Giulios cho rằng căng thẳng quanh eo biển Đài Loan và Biển Đông tiếp tục tiềm ẩn nguy cơ leo thang thành xung đột vũ trang giữa Mỹ và Trung Quốc. Trong khi đó, bán đảo Triều Tiên cũng đang đứng trước nguy cơ tái bùng phát xung đột vũ trang. Tại Triều Tiên, không khí chuẩn bị chiến tranh đang được đẩy lên rõ rệt. Nhà lãnh đạo Kim Jong-un đích thân thị sát cuộc diễn tập chiến thuật phối hợp của lực lượng đặc nhiệm, một động thái không chỉ mang tính biểu tượng mà còn phát đi thông điệp răn đe mạnh mẽ tới cộng đồng quốc tế. Đáng chú ý, ông Kim nhấn mạnh nhiệm vụ cốt lõi của quân đội Triều Tiên hiện nay là chuẩn bị toàn diện cho một cuộc chiến tranh chống đế quốc dường như nhắm thẳng vào Washington. Rõ ràng là từ sau khi siết chặt quan hệ với Nga, Triều Tiên không chỉ trở nên mạnh bạo hơn trong ngôn từ mà còn hung hăng trong hành động. Sự hậu thuẫn ngầm từ Moscow dường như đã tiếp thêm tự tin để Bình Nhưỡng gia tăng sức ép quân sự, coi đó là công cụ chủ lực để mặc cả với phần còn lại của thế giới. Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA vào ngày 14 tháng 5 cho biết, cuộc diễn tập chiến thuật kết hợp giữa lực lượng đặc nhiệm và đơn vị xe tăng đã được tiến hành vào ngày hôm trước với nội dung tập trung và khả năng tấn công phối hợp. KCNA dẫn lời của ông Kim phát biểu, lực lượng vũ trang cách mạng của chúng ta hiện không chỉ chịu trách nhiệm một mặt trận, mà trong số đó quan trọng nhất là mặt trận đấu tranh chống đế quốc và việc chuẩn bị toàn diện cho chiến tranh là nhiệm vụ cấp thiết nhất. Giới quan sát cho rằng ông Kim Jong-un đang sử dụng luận điểm mặt trận chống đế quốc để biện minh cho việc Bình Nhưỡng triển khai binh sĩ sang Nga nhằm hỗ trợ cuộc chiến của Moscow tại Ukraine. Hình ảnh do truyền thông nhà nước công bố cho thấy binh sĩ Triều Tiên mặc đồ ngụy trang đang vận hành máy bay không người lái. Trước đó, cơ quan tình báo Hàn Quốc cho biết đã phát hiện binh sĩ Triều Tiên đang học vận hành UAV và chiến thuật từ Nga. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Lãnh tụ Kim Jong-un tiếp tục gia tăng sức ép khi công khai chế giễu vũ khí của Mỹ và các đồng minh là lè loẹt, kém chất lượng, đồng thời đưa ra cảnh báo lạnh lùng. Nếu những khí tài đó còn được sử dụng để tấn công Nga, Triều Tiên sẽ không do dự điều quân phản công. Phát biểu tại Đại sứ quán Nga ở Bình Nhưỡng nhân lễ kỷ niệm 80 năm chiến thắng phát xít, ông Kim tuyên bố sự tham chiến của binh sĩ Triều Tiên tại chiến trường Kursk là hoàn toàn chính nghĩa và khẳng định chúng tôi chiến đấu vai kề vai cùng Nga vì công lý, vì hòa bình và để đập tan những chiêu trò khiêu khích rẻ tiền của phương Tây. Còn nhớ rằng các tướng lĩnh Triều Tiên cũng đã xuất hiện tại lễ duyệt binh ở Quảng trường Đỏ và được Tổng thống Putin tiếp đón vô cùng trọng thị. Trong khi đó, Điện Kremlin xác nhận sẽ dựng tượng đài và đặt tên đường ở Kursk để vinh danh các chiến binh Triều Tiên, những người đã đổ máu trên đất Nga. Sau thời gian dài giữ im lặng, Triều Tiên cuối tháng 4 đã chính thức xác nhận vai trò trong cuộc chiến. Khoảng 11.000 binh sĩ nước này được cho là đã tới Kursk và theo phía Ukraine, hàng nghìn người đã bị thương. Đáng chú ý, ông Kim Jong-un tuyên bố dứt khoát, nếu lũ tay sai phương Tây lại manh động, Triều Tiên sẽ đáp trả bằng hành động quân sự. Vũ khí của họ rẻ tiền, kém chất lượng, chúng tôi không ngán.
Thế nhưng nếu phải chỉ ra đối thủ đang so găng quyết liệt nhất với phương Tây lúc này thì đó là Trung Quốc. Trong cuộc chơi chiến lược toàn cầu, Bắc Kinh là thế lực âm thầm, kiên định và không thiếu sự táo bạo. Và tuần qua, ông lớn châu Á tung sách trắng về an ninh quốc gia, một văn kiện giống như lời tuyên chiến trong im lặng. Trong đó có nội dung cảnh báo rằng những tàn dư chưa hóa giải của chiến tranh lạnh có nguy cơ sống dậy tại châu Á-Thái Bình Dương. Sách trắng cáo buộc các thế lực chống Trung Quốc ở phương Tây đang tìm cách chia rẽ, phương Tây hóa và can thiệp vào các vấn đề nội bộ của Trung Quốc. Văn kiện khẳng định Bắc Kinh sẽ kiên quyết ngăn chặn các hoạt động thâm nhập, lật đổ như cách mạng màu và chính trị đường phố. Tài liệu vạch rõ 4 lằn ranh đỏ mà Trung Quốc cho là không thể bị thách thức, bao gồm vấn đề Đài Loan, hệ thống chính trị xã hội chủ nghĩa, nhân quyền và quyền phát triển. Trung Quốc tuyên bố sẽ không cho phép bất kỳ ai chia cắt lãnh thổ, đồng thời phản đối mạnh mẽ chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, việc xây dựng liên minh quân sự kiểu NATO trong khu vực và triển khai tên lửa tầm trung từ các nước cá biệt. Bắc Kinh cũng cảnh báo Mỹ không nên tiếp tục kìm hãm Trung Quốc từ vị thế sức mạnh, cho rằng chiến tranh lạnh mới không thể xảy ra và cũng không thể giành chiến thắng. Sách trắng được công bố cùng ngày với việc Mỹ-Trung hoàn tất vòng đàm phán thuế quan đầu tiên trong cuộc chiến thương mại, dù căng thẳng chiến lược giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới vẫn âm ỉ trên nhiều mặt trận, từ Đài Loan, Biển Đông đến quan hệ quân sự giữa Mỹ và các đồng minh trong chuỗi đảo thứ nhất. Bên cạnh nêu thông điệp chính trị sắt đá, các hoạt động quân sự của Trung Quốc cũng diễn ra thần tốc, quyết liệt. Tuần qua, Bắc Kinh chuẩn bị đưa vào biên chế tàu đổ bộ Thai 075 thứ tư, khí tài then chốt trong các kịch bản tấn công nhanh trên biển. Hình ảnh con tàu mang số hiệu 34 xuất hiện tại một cảng chưa xác định, được cho là sắp sẵn sàng hoạt động. Nhà phân tích Alex Luck nhận định, con tàu nhiều khả năng đã thuộc hạm đội Nam Hải, lực lượng phụ trách Biển Đông và hỗ trợ hoạt động quanh Đài Loan. Theo Newsweek, 3 tàu Thai 075 hiện có của Trung Quốc bao gồm CNS Hải Nam, CNS Quảng Tây và CNS An Huy. Đây là các tàu tấn công đổ bộ lớn có khả năng mang theo trực thăng, xe thiết giáp, lính thủy đánh bộ và tàu đổ bộ, giúp Trung Quốc mở rộng năng lực viễn trình. Bộ Quốc phòng Mỹ mô tả Thai 075 là nền tảng toàn diện phục vụ cho cả tác chiến và các hoạt động ngoài thời chiến. Tàu thứ tư được hạ thủy vào năm 2023 và dự kiến đi vào hoạt động trong năm nay. Trong khi đó, Trung Quốc đã khởi đóng phiên bản nâng cấp là Thai 076, loại tàu thế hệ mới được thiết kế để hỗ trợ máy bay cánh cố định nhờ hệ thống phóng bằng máy phóng và hãm đà. Lầu Năm Góc nhận định hạm đội Hải quân Trung Quốc hiện có hơn 370 tàu, là lực lượng lớn nhất thế giới về số lượng, với năng lực viễn chinh ngày càng hiện đại hóa, đặc biệt trong bối cảnh Bắc Kinh tăng cường yêu sách chủ quyền và sẵn sàng dùng vũ lực với Đài Loan. Và không thể bỏ quên kho vũ khí hạt nhân đang ngày càng phình lớn của Trung Quốc. Financial Times dẫn nguồn từ Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết, đến năm 2035, Bắc Kinh có thể sở hữu kho đầu đạn hạt nhân ngang ngửa với Washington và Moscow. Chính thức đưa cuộc chạy đua chiến lược toàn cầu bước sang một kỷ nguyên cân bằng răn đe mới, nguy hiểm hơn, khó lường hơn. Hiện tại, Trung Quốc ước tính có khoảng 500 đầu đạn hạt nhân, nhưng đã đẩy mạnh phát triển năng lực hạt nhân trong suốt thập kỷ qua. Năm 2023, tình báo Mỹ ghi nhận việc mở rộng các bãi thử hạt nhân của Trung Quốc và xây dựng thêm nhiều hầm phóng tên lửa xuyên lục địa mới, bao gồm loại DF-41 có khả năng mang đầu đạn hạt nhân. Các chuyên gia dự báo đến năm 2035, số lượng đầu đạn của Trung Quốc có thể tăng lên 1.500, tiệm cận với Mỹ khoảng 3.750 đầu đạn triển khai và Nga khoảng 4.500. Dự báo này cũng được Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm SIPRI xác nhận, đồng thời cho biết Trung Quốc đang đầu tư mạnh vào các lực lượng chiến lược như vũ khí siêu vượt âm và tàu ngầm hạt nhân. Tham vọng quân sự của Bắc Kinh không dừng lại ở vũ khí hạt nhân. Trung Quốc đang thúc đẩy chương trình hợp nhất quân, dân sự, tích cực lôi kéo các tập đoàn công nghệ như Huawei và DJI tham gia phát triển các hệ thống thông tin, vũ khí mạng và máy bay không người lái để phục vụ quân đội. Theo Bloomberg, đây là chiến lược nhằm tăng cường sức mạnh công nghệ cho Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA. Dù chi tiêu quốc phòng chính thức năm 2024 được công bố là 1.670 tỷ nhân dân tệ, tương đương với 230 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,2% so với năm trước. South China Morning Post nhận định con số thực tế có thể cao hơn do nhiều khoản ngân sách không minh bạch. Sự trỗi dậy quân sự của Trung Quốc đang làm dấy lên lo ngại sâu sắc trong giới hoạch định chính sách phương Tây. Sự bứt phá quân sự như vũ bão của Trung Quốc đang buộc Mỹ phải cảnh giác cao độ, với kho tên lửa tầm xa đang ngày càng hùng hậu, viễn cảnh các căn cứ Mỹ hứng chịu cuồng phong hỏa lực từ Bắc Kinh không còn là điều viển vông. Chính vì vậy, vào tuần qua, Washington đã triển khai lực lượng và khí tài diễn tập sẵn sàng chiến đấu tại căn cứ không quân Kadena, điểm tựa chiến lược của Mỹ tại Thái Bình Dương, gửi đi thông điệp rắn Mỹ đã vào vị trí, sẵn sàng đối đầu nếu cần thiết. Kadena nằm trên đảo Okinawa của Nhật Bản, chỉ cách Đài Loan khoảng 370 dặm, là căn cứ không quân gần nhất của Mỹ so với hòn đảo mà Bắc Kinh tuyên bố là lãnh thổ của mình. Trong những năm gần đây, Trung Quốc đã mở rộng kho tên lửa đạn đạo tầm trung
Theo các ước tính, từ khoảng 1.000 lên 1.300 đơn vị, với tầm bắn lên tới 1.864 dặm, đưa phần lớn các căn cứ quân sự của Mỹ tại Nhật Bản vào tầm ngắm. Trong cuộc tập trận vừa qua, phi đội chiến đấu Viễn Chinh 355 đã triển khai nhiều tiêm kích tàng hình F-35A, thực hiện các hoạt động huấn luyện mô phỏng việc phóng chiếu sức mạnh từ những vị trí khắc nghiệt theo đúng chiến lược triển khai chiến đấu linh hoạt của không quân Mỹ. Mục tiêu là làm phức tạp hóa quá trình tính toán của mục tiêu đối phương và tăng tính sống còn của lực lượng không quân trong tình huống xảy ra xung đột bất ngờ. Đáng chú ý, những chiếc F-35A này được điều động từ căn cứ không quân Eglin tại Alaska, một phần trong chương trình luân phiên thường xuyên để duy trì sự hiện diện chiến đấu liên tục của Mỹ tại khu vực. Song song với hoạt động bay, lực lượng kỹ thuật tại Kadena cũng thực hành kỹ năng phục hồi thiệt hại sân bay nhanh chóng, một biện pháp nhằm duy trì khả năng cất hạ cánh và tiếp tục hoạt động sau khi bị tấn công bằng tên lửa. Cuộc mô phỏng bao gồm cả việc quét đánh giá thiệt hại từ mặt đất và trên không bằng trực thăng, giúp xác định các điểm hư hại và hỗ trợ quá trình khôi phục nhanh chóng. Viện Hudson đã cảnh báo về nguy cơ Trung Quốc có thể phát động cuộc tấn công phủ đầu nhằm phá hủy các máy bay Mỹ trên mặt đất, điều khiến việc củng cố các căn cứ, đặc biệt là những căn cứ tiền phương như Kadena, trở thành ưu tiên chiến lược. Theo cánh không quân số 18, đơn vị chủ quản tại Kadena, thì khả năng khôi phục sân bay nhanh chóng là yếu tố sống còn, đảm bảo năng lực phản ứng và răn đe của Mỹ trong khu vực. Và khi nguy cơ đối đầu Mỹ-Trung vẫn rình rập tại Tây Thái Bình Dương, các đồng minh của Washington cũng không đứng ngoài cuộc. Nhật Bản, tuyến đầu trong chuỗi phòng thủ của Mỹ trong khu vực, đang lên kế hoạch thử nghiệm súng điện tử trên biển, một bước đi cho thấy Tokyo nghiêm túc với việc đối phó với các mối đe dọa tên lửa siêu thanh từ Bắc Kinh và Bình Nhưỡng. Được biết, cuộc thử nghiệm súng điện tử dự kiến diễn ra trong thời gian tới ngoài khơi bờ biển Nhật Bản. Mục tiêu của cuộc thử nghiệm là đánh giá khả năng tấn công chính xác của hệ thống vũ khí, vốn có kích thước tương đương với mẫu dự kiến trang bị thực tế, dài khoảng 6 mét và nặng 8 tấn. Nguyên mẫu này được công bố và công khai vào tháng trước khi được lắp đặt trên tàu thử nghiệm JS Asuka. Tuy chưa rõ liệu chính con tàu này có được sử dụng cho cuộc thử nghiệm sắp tới hay không, nhưng theo một bài đăng trên mạng xã hội X, Asuka đã rời cảng Yokosuka vào ngày 7 tháng 5. Theo tạp chí Newsweek, súng điện tử là một hệ thống pháo sử dụng lực điện tử để bắn đạn với tốc độ cực cao, giúp đối phó hiệu quả hơn với các mối đe dọa siêu thanh. Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết họ đang lên kế hoạch trang bị loại vũ khí này trên các tàu chiến tích hợp hệ thống Aegis, vốn có khả năng phòng thủ tên lửa và phòng không toàn diện. Vào năm 2023, Nhật Bản từng thử nghiệm bắn súng điện tử trên biển nhưng chỉ trên một bệ phóng thử nghiệm, chứ chưa lắp đặt vào pháo tháp hải quân. Theo chuyên trang quốc phòng The Warzone, thử nghiệm 2 năm trước chưa đạt quy mô triển khai thực tế như kế hoạch hiện tại. Trong bối cảnh căng thẳng khu vực gia tăng, việc Nhật Bản phát triển súng điện tử là phản ứng trực tiếp trước năng lực tên lửa siêu thanh ngày càng hiện đại của Trung Quốc và Triều Tiên. Hai quốc gia này đã đều tuyên bố phát triển tên lửa có thể bay nhanh hơn gấp 5 lần tốc độ âm thanh, vượt qua hầu hết hệ thống phòng thủ truyền thống. Lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản tuyên bố, hạm đội phòng vệ duy trì tình trạng sẵn sàng chiến đấu, đóng góp vào việc duy trì hòa bình và ổn định khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, không chỉ nhằm bảo vệ Nhật Bản mà còn góp phần hiện thực hóa một khu vực thương mại tự do và rộng mở. Châu Á cũng đang sục sôi với hàng loạt cuộc tranh chấp chủ quyền giữa Trung Quốc với các nước láng giềng. Chỉ ít ngày sau khi vừa dập tắt cuộc đụng độ nguy hiểm kéo dài 4 ngày với Pakistan, Ấn Độ lập tức phải đối mặt với đòn khiêu khích mềm từ Trung Quốc. Và tuần qua, Bắc Kinh bất ngờ công bố danh sách chuẩn hóa mới cho hàng chục địa danh tại khu vực tranh chấp biên giới, trong đó phần lớn nằm sâu bên trong lãnh thổ do Ấn Độ kiểm soát. Động thái này được xem là bước leo thang chiến lược trong cuộc cạnh tranh chủ quyền khi Bộ Dân chính Trung Quốc tuyên bố toàn bộ khu vực Arunachal Pradesh mà Bắc Kinh gọi là Tạng Nam là một phần không thể tách rời của khu tự trị Tây Tạng. Từ Biển Đông đến dãy Himalaya, Trung Quốc đang thử giới hạn chịu đựng của láng giềng bằng các bước đi cứng rắn, khó phản pháo, biến tranh chấp thành chuyện đã rồi. Đợt đổi tên lần này bao gồm 27 địa điểm, trong đó có 15 ngọn núi, 5 khu dân cư, 4 đèo núi, 2 con sông và 1 hồ nước. Tất cả các địa điểm này đều được đặt tên bằng chữ Hán, tiếng Tây Tạng và bính âm, cách ghi âm Latin của tiếng quan thoại và đi kèm với tọa độ địa lý chi tiết và bản đồ độ phân giải cao. Bộ Dân chính Trung Quốc tuyên bố, theo các quy định liên quan của Quốc vụ viện về quản lý địa danh, chúng tôi đã phối hợp với các cơ quan liên quan để chuẩn hóa một số địa danh tại khu vực Tạng Nam thuộc Trung Quốc. Động thái này diễn ra bất chấp những nỗ lực gần đây nhằm cải thiện quan hệ ngoại giao giữa Trung Quốc và Ấn Độ sau một thời gian dài căng thẳng. Căng thẳng Trung Ấn bùng phát từ cuộc đụng độ đẫm máu ở thung lũng Gawan vào năm 2020, khiến đôi bên duy trì đối đầu quân sự suốt nhiều năm. Dù hai nước đã đạt được thỏa thuận hạ nhiệt vào cuối năm 2024 và khởi động lại đối thoại, bao gồm cả nới lỏng visa và mở lại địa điểm hành hương, Trung Quốc vẫn tiếp tục đổi tên địa danh tại bang Arunachal Pradesh, vùng tranh chấp mà Bắc Kinh gọi là Nam Tây Tạng. Tính đến nay,
Trung Quốc đã 5 lần công bố danh sách đổi tên, mới nhất là 30 địa danh vào tháng 3 năm 2024, chủ yếu trong khu vực do Ấn Độ kiểm soát. New Delhi bác bỏ động thái này, gọi đó là hành động sáng tạo tên gọi vô nghĩa. Đáp trả Ấn Độ được cho là đã bí mật đổi tên 30 địa danh ở Tây Tạng nhưng chưa công bố chính thức. New Delhi lập tức phản pháo không khoan nhượng, thẳng thừng bác bỏ nỗ lực đổi tên chồng lớn chủ quyền của Trung Quốc tại bang Arunachal Pradesh, gọi đây là hành động vô lý và không có giá trị pháp lý. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Ấn Độ nhấn mạnh, những chiêu trò đặt tên không thể thay đổi thực tế, không thể chối cãi. Arunachal Pradesh đã, đang và sẽ luôn là một phần không thể tách rời của Ấn Độ. Giới quan sát nhận định tuyên bố này không chỉ là phản ứng ngoại giao mà còn là lời cảnh báo gửi tới Bắc Kinh rằng Ấn Độ sẽ không lùi bước trước các mưu toan áp đặt chủ quyền bằng chiến thuật chiếm hữu ngôn ngữ của Trung Quốc. Phản ứng của New Delhi được đưa ra sau khi Bắc Kinh công bố một loạt tên gọi bằng tiếng Trung cho một số địa điểm ở Arunachal Pradesh, khu vực mà Trung Quốc tuyên bố là Nam Tây Tạng. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Ấn Độ Ranjit Jaswal phát biểu, chúng tôi nhận thấy Trung Quốc đang tiếp tục những nỗ lực vô ích và vô lý nhằm đặt tên cho các địa điểm nằm trong bang Arunachal Pradesh của Ấn Độ. Dựa trên lập trường nguyên tắc của chúng tôi kiên quyết bác bỏ những hành động như vậy. Khi được truyền thông hỏi về vấn đề này, ông Jaswal nhấn mạnh, việc đặt ra những cái tên như vậy sẽ không thể thay đổi được thực tế rằng Arunachal Pradesh đã, đang và sẽ luôn là một phần không thể tách rời của Ấn Độ. Vào hồi tháng 4 năm ngoái, Ấn Độ cũng đã phản ứng gay gắt sau khi Trung Quốc công bố một loạt danh sách các tên gọi tiêu chuẩn cho 30 địa điểm ở Arunachal Pradesh. Bộ Dân chính Trung Quốc lần đầu tiên đưa ra danh sách tên gọi chính thức cho 6 địa điểm ở khu vực mà họ gọi là Nam Tây Tạng vào năm 2017. Sau đó Bắc Kinh công bố danh sách thứ 2 với 15 địa điểm vào năm 2021, tiếp theo là danh sách thứ 3 bao gồm 11 địa điểm vào năm 2023. Động thái mới nhất của Trung Quốc trong việc công bố tên gọi mới ở Arunachal Pradesh diễn ra trong bối cảnh cả hai quốc gia đang nỗ lực bình thường hóa quan hệ song phương, vốn bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi cuộc đối đầu kéo dài ở khu vực biên giới phía đông Ladakh. Nhật Bản cũng bị vướng vào vòng xoáy tranh chấp với Trung Quốc và tuần qua hai nước liên tục có các cuộc chạm trán nhạy cảm. Tokyo cho biết đã trục xuất tàu khảo sát hải dương Heike 001 của Trung Quốc sau khi phát hiện con tàu hoạt động trái phép trong vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản gần quần đảo Senkaku trên biển Hoa Đông vào sáng ngày 12 tháng 5. Bắc Kinh cũng tuyên bố chủ quyền với khu vực này gọi là điếu ngư. Theo Newsweek, lực lượng tuần duyên Nhật Bản phát hiện tàu Trung Quốc thả thiết bị giống các ống xuống vùng biển cách đảo Taisho khoảng 140 hải lý sau khi Nhật phát cảnh báo qua sóng vô tuyến. Tàu Trung Quốc rời khỏi khu vực và vượt qua đường trung tuyến vào lúc 13 giờ 20 phút. Đường trung tuyến do Tokyo đề xuất làm ranh giới hàng hải giữa hai nước nhưng không được Bắc Kinh công nhận và tiếp tục là điểm nóng tranh chấp lãnh hải giữa các bên. Sự cố xảy ra chỉ 3 ngày sau khi Trung Quốc tuyên bố xua đuổi một tàu cá Nhật Bản xâm nhập trái phép vào vùng biển gần quần đảo mà Bắc Kinh gọi là điếu ngư. Nhật Bản hiện vẫn kiểm soát khu vực. Trong khi Trung Quốc ngày càng gia tăng hiện diện bằng các tàu tuần duyên lớn và trực thăng, Mỹ đã nhiều lần tái khẳng định rằng Hiệp ước An ninh Mỹ-Nhật, trong đó cam kết bảo vệ Nhật Bản trước các hành động tấn công vũ trang, cũng áp dụng đối với quần đảo Senkaku, điếu ngư, nghĩa là Washington sẽ đứng về phía Tokyo nếu xảy ra xung đột vũ trang tại khu vực này. Căng thẳng tiếp tục dâng cao. Sáng ngày 14 tháng 5, Newsweek đưa tin 4 tàu hải cảnh Trung Quốc có trang bị vũ khí đã ngang nhiên áp sát vùng biển quanh quần đảo Senkaku, hiện do Nhật Bản kiểm soát nhưng Bắc Kinh vẫn tuyên bố chủ quyền và gọi là điếu ngư. Theo lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản, các tàu Trung Quốc lưu lại gần 2 giờ, phớt lờ cảnh báo vô tuyến từ phía Tokyo, một động thái được xem là thử thách giới hạn kiên nhẫn của Nhật Bản và củng cố yêu sách chủ quyền bằng sức mạnh thực địa. Quần đảo Senkaku, điếu ngư, không có người ở nhưng là tâm điểm tranh chấp kéo dài giữa Nhật Bản và Trung Quốc. Sau khi Nhật Bản quốc hữu hóa quần đảo vào năm 2012, Trung Quốc đã tăng cường tuần tra trong khu vực, động thái mà Tokyo xem là nỗ lực đơn phương nhằm thay đổi hiện trạng. Trung Quốc hiện vận hành hơn gấp đôi số tàu hải cảnh trên 1.000 tấn so với Nhật Bản, nhiều tàu trang bị vũ khí hạng nặng. Luật hải cảnh mới của Trung Quốc cho phép sử dụng vũ lực để khẳng định chủ quyền càng khiến Tokyo lo ngại. Trước đó một ngày, Nhật Bản cũng tuyên bố trục xuất một tàu khảo sát đại dương Trung Quốc xâm nhập vùng đặc quyền kinh tế của nước này, cách đảo Taisho khoảng 140 dặm. Bắc Kinh khẳng định đây là hoạt động tuần tra bảo vệ quyền theo luật pháp Trung Quốc. Bản tin tiếp nối với những diễn biến chúng tôi vừa cập nhật được tại các điểm nóng khác. Thưa quý vị, theo South China Morning Post, Tokyo đã gửi công hàm phản đối chính thức đến Bắc Kinh sau khi hình ảnh vệ tinh hé lộ dấu hiệu Trung Quốc đang xây dựng một giàn khoan mới tại vùng biển tranh chấp trên biển Hoa Đông, khu vực chồng lớn vùng đặc quyền kinh tế EEZ giữa hai nước.
Hai tàu cỡ lớn của Trung Quốc gồm tàu cẩu Zhenhuo 30 dài 297 m và tàu nâng hạng nặng Double 3 dài 160 m đã neo đậu tại cùng một tọa độ cách đảo Kobe, Nhật Bản khoảng 345 km kể từ ngày 11 tháng 5. Nhật Bản nghi ngờ đây là hoạt động dựng giàn khoan ngoài khơi trái phép với sự hỗ trợ của nhiều tàu kéo và tiếp vận. Tokyo cảnh báo hành vi đơn phương này đe dọa thay đổi nguyên trạng, vi phạm các cam kết trước đó và có thể dẫn đến mất kiểm soát từng phần tài nguyên dưới biển. Dù hai nước từng đạt thỏa thuận năm 2008 về khai thác chung, Trung Quốc hiện đang hành động một mình. Điều đáng lo ngại hơn, theo giới phân tích, là Trung Quốc không chỉ nhắm vào tài nguyên mà còn đang áp dụng chiến thuật kiểm soát hành chính từng bước, giống cách họ từng chiếm đóng quân sự hóa các đảo ở Biển Đông. Ông Masayuki Masuda từ Viện Nghiên cứu Quốc phòng Nhật Bản cảnh báo, Trung Quốc không chỉ khoan dầu, họ đang từng bước áp đặt luật của mình trên vùng biển chưa phân định. Trong khi đó, 4 tàu hải cảnh Trung Quốc vừa xâm nhập vùng biển xung quanh quần đảo Senkaku, Trung Quốc gọi là điếu ngư, khu vực tranh chấp gay gắt giữa hai nước. Chuyên gia Ben Ashane tại Đại học Waseda nhận định, Bắc Kinh đang thử giới hạn phản ứng của Tokyo. Nếu Nhật Bản không đáp trả, Trung Quốc sẽ tiến thêm bước nữa. Tình hình thêm phức tạp khi Trung Quốc gần đây cũng dựng công trình trái phép ở Hoàng Hải trong khu vực chồng lớn với Hàn Quốc, khiến Seoul phải lên tiếng quan ngại sâu sắc. Để củng cố khả năng răn đe, Mỹ triển khai thêm một phi đội tiêm kích tàng hình F-35B đến căn cứ Iwakuni của Nhật Bản nhằm tăng cường năng lực răn đe trước mối đe dọa quân sự từ phía Trung Quốc. Lực lượng không quân thủy quân lục chiến Mỹ cho biết căn cứ Iwakuni hiện có tổng cộng 4 phi đội F-35B sẵn sàng chiến đấu tại khu vực Tây Thái Bình Dương. Các đơn vị mới điều động thuộc chương trình triển khai luân phiên nhằm tăng cường khả năng phản ứng trong môi trường tác chiến hỗn hợp tại Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. F-35B là biến thể có khả năng cất cánh đường băng ngắn và hạ cánh thẳng đứng, phù hợp với các căn cứ tiền phương và tàu chiến không có bong tàu. Ngoài lực lượng thủy quân lục chiến, Mỹ còn bố trí F-35A của không quân tại căn cứ Kadena thuộc Okinawa và F-35C của hải quân tại Iwakuni. Lầu Năm Góc khẳng định việc triển khai này thể hiện cam kết theo Hiệp ước An ninh Mỹ-Nhật giữa lúc Washington đẩy mạnh chiến lược bao vây Trung Quốc dọc chuỗi đảo đầu tiên. Hiện chưa rõ thời gian luân chuyển của các phi đội F-35B từ bang Arizona của Mỹ đến Nhật Bản. Đài Loan và Trung Quốc cũng có màn đối đầu nguy hiểm. Một tàu tuần tra của cảnh sát biển Đài Loan đã dùng vòi rồng xua đuổi tàu cá của Trung Quốc xâm phạm vùng biển do Đài Loan kiểm soát. Chiến thuật vốn thường do Bắc Kinh áp dụng trong các vụ va chạm trên Biển Đông. Lần này, Đài Bắc đáp trả bằng chính ngón đòn quen thuộc của Trung Quốc. Theo truyền thông Đài Loan, vụ việc xảy ra vào đầu tháng 5 tại khu vực biển quanh quần đảo Đông Sa, khu vực do Đài Loan kiểm soát. Lực lượng cảnh sát biển Đài Loan cho biết, tàu cá Trung Quốc có tên Yusen Sanyu 11366 đã xâm nhập trái phép vào khu vực này. Sau đó, hai tàu tuần tra của Đài Loan là Taichung và Sunhu phát hiện, truy đuổi và đẩy lùi khỏi vùng biển. Hình ảnh cho thấy tàu Taichung đã sử dụng vòi rồng để buộc tàu cá Trung Quốc rời đi. Một đoạn video ghi lại sự việc đã lan truyền trên mạng xã hội X, khiến nhiều người liên tưởng đến những hành động tương tự mà cảnh sát biển Trung Quốc từng áp dụng, đặc biệt khi đối phó với tàu cá của Philippines trong các tranh chấp lãnh hải trên Biển Đông. Lâu nay, các hành động kiểu này từ phía Trung Quốc thường bị quốc tế chỉ trích là bắt nạt hàng hải. Nhưng phản ứng lần này của Đài Loan được nhiều ý kiến cho rằng đây là đòn gậy ông đập lưng ông khi Bắc Kinh nếm trải chính chiến thuật mà họ thường sử dụng. Theo trang tin Eurasia Times, quần đảo Đông Sa nằm phía bắc Biển Đông là một khu vực chiến lược quan trọng và đã được Đài Loan xây dựng công viên quốc gia đảo san hô Đông Sa, công viên biển đầu tiên của hòn đảo này. Theo quy định, chính quyền Đài Loan áp dụng lệnh cấm đánh bắt cá và câu cá nhằm bảo vệ hệ sinh thái biển trong khu vực. Bất chấp các lời kêu gọi từ Đài Loan yêu cầu chấm dứt hoạt động đánh bắt bất hợp pháp, các tàu cá Trung Quốc vẫn thường xuyên xâm nhập. Từ tháng 1 đến nay, cảnh sát biển Đài Loan đã xử lý 111 vụ việc, trong đó có việc xua đuổi 30 tàu cá và bắt giữ 7 tàu nhỏ xâm phạm vùng biển Đông Sa. Ngoài Đông Sa, tàu cá Trung Quốc còn thường xuyên bị phát hiện xâm nhập vào vùng biển quanh quần đảo Kim Môn và Mã Tổ, những đảo tiền tiêu của Đài Loan gần bờ biển Trung Quốc. Vào tháng 2 năm 2024, một vụ rượt đuổi tại vùng biển Kim Môn đã khiến 2 ngư dân Trung Quốc tử vong, châm ngòi cho hàng loạt căng thẳng giữa hai bên. Quý vị đang theo dõi chương trình Toàn cảnh quốc tế trên BNC Now. Chương trình sâu chuỗi những diễn biến nóng toàn cầu và giải mã bức tranh địa chính trị đầy biến động. Tiếp tục chương trình là bức tranh địa chính trị tại Trung Đông, trong đó đáng sợ nhất là cơn ác mộng bùng nổ đại chiến Mỹ-Iran. Sau nhiều vòng đàm phán hạt nhân, tưởng như đôi bên sẽ tạm hạ nhiệt, nhường chỗ cho ngoại giao. Nhưng không, bầu không khí đang ngày càng sặc mùi thuốc súng. Mỹ và Iran vẫn âm thầm dàn trận, giữ thế sẵn sàng khai hỏa. Nếu bàn đàm phán sụp đổ, chiến trường có thể là nơi giải quyết mâu thuẫn.
Và tuần qua, Tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Iran tuyên bố quân đội được đặt trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu toàn diện, hệ thống tình báo kích hoạt mức cao nhất. Ông nhấn mạnh, nếu đối phương khai chiến, Iran sẽ là bên quyết định cách thức và địa điểm kết thúc xung đột. Theo hãng thông tấn nhà nước IRNA, tuyên bố trên được đưa ra giữa lúc vòng đàm phán thứ tư tại Oman không đạt được nhiều đột phá. Ngoại trưởng Iran thừa nhận đôi bên đã hiểu nhau hơn, nhưng khác biệt then chốt vẫn tồn tại. Đặc biệt, Tổng thống Iran đã bác bỏ yêu cầu của Mỹ về tháo dỡ toàn bộ cơ sở hạ tầng hạt nhân, một dấu hiệu cho thấy hố sâu bất đồng vẫn không thể khỏa lấp. Các cuộc đàm phán nhằm cứu vãn thỏa thuận hạt nhân năm 2015 đang gặp trở ngại giữa lúc Tổng thống Mỹ Donald Trump đe dọa sẽ có hành động quân sự nếu không đạt được một thỏa thuận mới. Thiếu tướng Mohammad Bagheri, tham mưu trưởng quân đội Iran tuyên bố rằng lực lượng vũ trang Iran có khả năng và sẵn sàng đối đầu với bất kỳ hành động thù địch nào. Ông nói thêm rằng sự chuẩn bị của Tehran bao gồm việc thu thập thông tin tình báo, xây dựng kế hoạch tác chiến và chuẩn bị cho các kịch bản khác nhau có thể xảy ra. Ông Bagheri phát biểu trên IRNA rằng trong trường hợp kẻ thù phạm sai lầm hoặc có ý định hành động chống lại các cơ sở, vùng biển và lãnh thổ thiêng liêng của Cộng hòa Hồi giáo Iran, lực lượng vũ trang của chúng tôi hoàn toàn có thể đối đầu với họ. Vòng đàm phán thứ tư giữa Iran và Mỹ vừa kết thúc tại Muscat, Oman vào ngày Chủ nhật. Dù cả hai bên đều ghi nhận một số tiến triển, nhưng vẫn tồn tại bất đồng sâu sắc. Tehran kiên quyết giữ quyền làm dầu uranium vì mục đích hòa bình, trong khi Washington yêu cầu dừng hoàn toàn mọi hoạt động làm dầu uranium. Ngoại trưởng Iran Abbas Araghchi tái khẳng định lập trường của Iran, cho biết nước này có thể điều chỉnh mức độ làm dầu nhưng không chấp nhận từ bỏ hoàn toàn quyền lợi hạt nhân. Đáng chú ý hơn, giữa lúc các cuộc đàm phán hạt nhân giữa Iran và Mỹ tiếp diễn, một thành viên Quốc hội Iran thẳng thắn đề nghị lãnh tụ tối cao Ayatollah Ali Khamenei cân nhắc dỡ bỏ lệnh cấm phát triển vũ khí hạt nhân nếu con đường ngoại giao tiếp tục bế tắc và các lệnh trừng phạt không được nới lỏng. Phát biểu trong một phiên họp Quốc hội vào hồi đầu tuần, nghị sĩ Nasdegoli Esbrahimi nhấn mạnh rằng sự kiên nhẫn của Iran không phải là vô hạn. Phát ngôn của ông Esbrahimi phản ánh sự thất vọng đang ngày càng gia tăng trong nội bộ chính trị Iran trước tiến độ chậm chạp của các cuộc đàm phán hạt nhân kéo dài với Washington. Lời kêu gọi xem xét lại lập trường hạt nhân truyền thống cho thấy tâm lý hoài nghi về hiệu quả của con đường ngoại giao, đặc biệt khi nền kinh tế Iran tiếp tục bị bóp nghẹt bởi các lệnh trừng phạt khắc nghiệt. Cùng lúc đó, chuyến thăm của ông Trump đến các nước Ả Rập, không bao gồm Israel, đang làm dấy lên lo ngại tại Tel Aviv về sự suy yếu trong cam kết hỗ trợ an ninh của Mỹ, một điều đặc biệt đáng lo trong bối cảnh Iran tiếp tục phát triển năng lực hạt nhân và xung đột ở Gaza ngày càng trầm trọng. Chính sách hạt nhân hiện tại của Iran bắt nguồn từ một sắc lệnh tôn giáo do lãnh tụ tối cao Khamenei ban hành, tuyên bố vũ khí hạt nhân là bị cấm theo Hồi giáo. Tuy nhiên, gần đây các quan chức Iran đã phát tín hiệu rằng lập trường này có thể thay đổi nếu cơ sở hạt nhân của Iran bị tấn công hoặc đe dọa nghiêm trọng. Tháng trước, Ali Zarizani, cố vấn cấp cao của ông Khamenei tuyên bố trên truyền hình nhà nước rằng cuộc tấn công quân sự từ Mỹ hoặc Israel có thể khiến Iran theo đuổi vũ khí hạt nhân. Trong bài phát biểu tại thủ đô Riyadh của Ả Rập Xê Út, Tổng thống Mỹ Donald Trump tiếp tục khiến Iran giận sôi máu. Ông không ngần ngại gọi quốc gia Hồi giáo là thế lực phá hoại nhất khu vực, đồng thời cáo buộc giới lãnh đạo Tehran vơ vét tài sản của người dân để nuôi dưỡng các lực lượng ủy nhiệm khắp Trung Đông. Nhưng phát ngôn này ngay lập tức vấp phải phản ứng dữ dội từ phía Iran. Ngày 14 tháng 5, Tổng thống Massoud Pezeshkian đanh thép tuyên bố, chúng tôi sẽ không khuất phục bất kỳ kẻ bắt nạt nào. Một thông điệp đầy thách thức nhắm thẳng về phía Washington. Phát biểu trên kênh truyền hình quốc gia Iran về phát biểu của lãnh đạo Mỹ Donald Trump, Tổng thống Pezeshkian nhấn mạnh, ông ta nghĩ có thể đến đây, hô khẩu hiệu và khiến chúng tôi sợ hãi. Chúng tôi thà hy sinh vì nghĩa lớn hơn là nằm chờ chết. Ông đến để đe dọa chúng tôi ư? Chúng tôi sẽ không khuất phục trước bất kỳ kẻ bắt nạt nào. Ngoại trưởng Iran Abbas Araghchi vào ngày 14 tháng 5 cũng chỉ trích phát biểu của lãnh đạo Mỹ, gọi những lời lẽ của Trump là đánh lừa trắng trợn. Phát biểu bên lề một cuộc họp nội các, ông Araghchi gay gắt về các biện pháp trừng phạt suốt hơn 40 năm qua, cùng với những áp lực, đe dọa quân sự và dân sự, chính nước Mỹ đã ngăn cản sự phát triển của quốc gia Iran. Bên phải chịu trách nhiệm cho các vấn đề kinh tế của chúng tôi chính là Mỹ. Bình luận của ông Trump được đưa ra chỉ vài ngày sau vòng đàm phán hạt nhân lần thứ tư giữa Iran và Mỹ tại Muscat, Oman. Tehran mô tả cuộc đối thoại là khó khăn nhưng hữu ích, trong khi Washington cho biết họ lạc quan về kết quả đạt được. Ngoại trưởng Iran nhấn mạnh việc ông Trump vừa gây áp lực tối đa trong chính cuộc đàm phán đó, rồi sau đó quay sang chỉ trích các vấn đề kinh tế của Iran là điều không đúng đắn. Liên quan đến các cáo buộc về vai trò của Iran trong khu vực, ông Araghchi khẳng định lập trường của Tehran rằng Israel mới là nguồn gốc đe dọa với việc không ngừng không kích và sát hại tại dải Gaza. Ngoại trưởng viết, việc Mỹ tô vẽ Iran như một mối đe dọa là sự đánh lừa trắng trợn, đổi trắng thay đen.
Ông cũng cho biết Tehran đang chờ Oman công bố thời gian và địa điểm của vòng đàm phán tiếp theo, đồng thời tái khẳng định lập trường của Iran là tiếp tục theo đuổi đối thoại. Trong khi đó, hãng tin RNA vào ngày 14 tháng 5 dẫn một văn bản chính thức của Quốc hội Iran khẳng định Cộng hòa Hồi giáo không bị hạn chế trong nghiên cứu và phát triển hạt nhân, đồng thời có quyền làm giàu uranium lên tới mức 93% nhằm phục vụ cho các mục đích khoa học, y tế và công nghiệp. Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh Quốc hội Iran gửi thư cảnh báo tới Tổng giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, ông Rafael Grossi, nếu tổ chức này tiếp tục theo đuổi chính sách chống Iran. IRNA dẫn nội dung của văn bản viết rằng, dựa trên điều 4 của Hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân NPT, người dân Iran có 3 quyền bất khả xâm phạm: quyền nghiên cứu và phát triển, quyền sản xuất và sử dụng năng lượng hạt nhân, miễn là chương trình mang tính chất hòa bình và chịu sự giám sát của IAEA. Vì vậy, Iran có toàn quyền làm giàu uranium với mức 93% theo nhu cầu khoa học, y tế và công nghiệp. Ông Grossi, IAEA không được phép trở thành công cụ trong tay Israel hay kẻ đứng đầu trục tội ác toàn cầu là Hoa Kỳ. Chúng tôi, những đại diện của nhân dân Iran trong Quốc hội, mọi mặt khẳng định cam kết với các nghĩa vụ quốc tế, mặt khác cảnh báo, nếu trong báo cáo tiếp theo, cơ quan này tiếp tục xâm phạm các quyền chính đáng của nhân dân Iran hoặc tiếp tay cho các kẻ thù của chúng tôi, thì người dân Iran sẽ có phản ứng cứng rắn. Trong khi đó, Houthi vẫn là một ngòi nổ khó lường trong ván cờ khu vực. Không lâu sau khi đạt được thỏa thuận ngừng bắn với Mỹ và có phần im hơi lặng tiếng, nhóm chiến binh tại Yemen tiếp tục thiêu đốt Trung Đông bằng các đợt tấn công sấm sét vào Israel. Vào ngày 13 tháng 5, nhóm này phóng tên lửa đạn đạo dữ dội vào lãnh thổ của Tel Aviv, bất chấp Tổng thống Mỹ Donald Trump đang có chuyến thăm Trung Đông. Theo kênh truyền hình Al Masirah do Houthi kiểm soát, vụ tấn công nhằm thể hiện sự ủng hộ dành cho người dân Palestine giữa lúc chiến sự tại dải Gaza tiếp diễn. Lực lượng phòng vệ Israel IDF cho biết tên lửa đã bị đánh chặn trên không phận miền Trung của nước này nhờ hệ thống phòng thủ đa tầng, bao gồm cả Oral của Israel và THAAD do Mỹ triển khai. Theo Reuters, không có thương vong hay thiệt hại được ghi nhận. Tuy nhiên, vụ tấn công đã khiến cho không phận ở Tel Aviv tạm thời bị đóng. Sân bay quốc tế Ben Gurion phải ngừng hoạt động trong khoảng 1 giờ. Phát ngôn viên quân sự của Houthi Yahya Saria tuyên bố, nhóm này đã sử dụng một loạt tên lửa đạn đạo mới có khả năng xuyên thủng hệ thống phòng thủ của Israel, đồng thời cam kết sẽ tiếp tục các đợt tấn công cho đến khi Tel Aviv chấm dứt hành động gây hấn tại Gaza. Đây là một phần trong loạt tấn công bằng tên lửa mà Houthi tiến hành nhằm vào Israel kể từ khi xung đột Israel-Palestine leo thang vào tháng 10 năm 2023. Wall Street Journal cho biết, được Iran hậu thuẫn, Houthi đang sở hữu tên lửa đạn đạo tầm xa lên đến 2.000 km, trong đó có cả dòng Khaybar-Sekan mà họ gọi là siêu thanh. Liên quan đến tình hình Trung Đông đang tiếp tục chuyển biến đáng lo ngại. Thưa quý vị, Jerusalem Post đưa tin, trong đêm ngày 15 tháng 5 vừa qua, đại sứ Mỹ tại Israel ông Mike Huckabee đã phải khẩn cấp xuống hầm trú ẩn khi còi báo động vang lên do một tên lửa đạn đạo phóng từ Yemen nhằm vào Israel. Sau khi an toàn, ông viết trên mạng xã hội X, tôi vừa ra khỏi hầm sau khi còi báo động hú lên do tên lửa đạn đạo từ Houthi. Mỗi quả tên lửa đều là quà tặng từ Iran. Họ căm ghét Israel và đừng bao giờ quên rằng họ cũng căm ghét nước Mỹ. Theo quân đội Israel, tên lửa do lực lượng Houthi được Iran hậu thuẫn phóng đi từ Yemen đã bị hệ thống phòng không đánh chặn thành công. Phần lớn mảnh vỡ rơi xuống khu định cư Al-Asrod ở bờ Tây nhưng không gây thương vong. Trước đó, còi báo động không kích đã được kích hoạt khắp khu vực trung tâm Israel và Jerusalem. Cư dân cũng nhận cảnh báo khẩn qua điện thoại về cuộc tấn công tên lửa tầm xa, giúp họ kịp thời sơ tán. Cuộc tấn công diễn ra trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump đang thăm các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, điểm dừng chân cuối cùng trong chuyến công du 3 nước vùng vịnh. Phát ngôn viên lực lượng Houthi Yahya Sari tuyên bố họ đã thực hiện một vụ tấn công tên lửa đạn đạo thành công nhắm trực diện vào sân bay quốc tế Ben Gurion, cửa ngõ hàng không lớn nhất của Israel. Theo ông Sari, đòn tấn công này khiến hàng triệu người Israel phải hoảng loạn, lao vào hầm trú ẩn, làm tê liệt các hoạt động tại khu vực trong thời gian ngắn. Đây là ngày thứ 3 liên tiếp Israel phải đánh chặn tên lửa từ Yemen. Vào 2 ngày trước, các tên lửa được cho là nhắm vào Israel đã rơi xuống trước khi đến lãnh thổ nước này. Tình hình tại khu vực tiếp tục căng thẳng khi Iran bị cho là bên hậu thuẫn trực tiếp cho các vụ tấn công của Houthi để Trung Đông vào nguy cơ xung đột lan rộng. Tehran đã bác bỏ cáo buộc này. Tuần qua cũng chứng kiến hàng loạt dấu hiệu cho thấy quan hệ giữa Mỹ và Israel rạn nứt nghiêm trọng do bất đồng lập trường. Theo kênh 12 của Israel, ngày 11 tháng 5, đặc phái viên Trung Đông của chính quyền Trump, ông Steve Witkoff đã công khai chỉ trích lập trường của Israel trong cuộc gặp với gia đình của các con tin. Ông cho rằng Tel Aviv đang có cố tình kéo dài chiến sự, trong khi Mỹ muốn nhanh chóng đạt được thỏa thuận để đưa con tin về an toàn. Ông Witkoff nói thẳng,
Một thỏa thuận là cần thiết, nhưng Israel vẫn tiếp tục giao tranh mà không còn thấy lối ra. Theo Jerusalem Post, dù phàn nàn, ông Witkoff vẫn bày tỏ hy vọng rằng Israel cũng như các bên trung gian tận dụng một cơ hội đang mở ra. Hoa Kỳ đang gây dựng sức ép tối đa để đưa con tin trở về. Khi Tổng thống Donald Trump nhậm chức vào tháng 1, ông và Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã nhanh chóng tìm được tiếng nói chung trong cách tiếp cận cuộc chiến tại Gaza và mới đe dọa tới Iran. Tuy nhiên, khi quá trình đàm phán với Iran được tiến hành, quan điểm giữa hai bên đang ngày càng xa cách. Được biết, khi vừa nhậm chức, Tổng thống Trump đã dỡ bỏ lệnh cấm vận vũ khí mà chính quyền tiền nhiệm áp đặt, cho phép chuyển giao bom cỡ lớn cho Israel. Ông Trump cũng ủng hộ mạnh mẽ các chiến dịch quân sự của Israel nhằm hoàn thành nhiệm vụ tiêu diệt Hamas ở Gaza, đồng thời thống nhất với Netanyahu trong việc đối đầu Iran và các lực lượng ủy nhiệm của nước này trong khu vực. Mặc dù vậy, đến những tuần gần đây, quan hệ giữa Tổng thống Trump và Thủ tướng Netanyahu đã trở nên căng thẳng do những bất đồng ngày càng rõ rệt về chiến lược, trong bối cảnh Hamas bị suy yếu và Iran đang gặp khó khăn. Theo các quan chức Hoa Kỳ và giới ngoại giao khu vực, hai nhà lãnh đạo đã không còn đồng thuận trong cách tiếp cận vấn đề. Hiện tại, Thủ tướng Netanyahu xem quãng thời gian này là cơ hội để tiêu diệt hoàn toàn các cơ sở hạt nhân của Iran. Trong khi đó, Tổng thống Trump lại tìm kiếm một thỏa thuận nhằm ngăn chặn Tehran sở hữu vũ khí hạt nhân. Với khu vực giải Gaza, Israel muốn tiến hành một cuộc tấn công quân sự mới, còn Tổng thống Trump lại đang thúc đẩy lệnh ngừng bắn và khởi động kế hoạch hậu chiến nhằm biến khu vực này thành Riviera của Trung Đông. Những bất đồng chiến lược đang đẩy mạnh mối quan hệ giữa Mỹ và Israel tiến bước ngoặt quan trọng. Trong đó, vấn đề Iran vẫn là điểm bất đồng lớn nhất. Thủ tướng Netanyahu đã tỏ ra không hài lòng suốt nhiều tuần qua khi Tổng thống Trump không ủng hộ giải pháp quân sự nhằm phá hủy cơ sở hạt nhân Iran, mà thay vào đó lại theo đuổi một thỏa thuận ngoại giao nhằm ngăn Tehran sở hữu vũ khí hạt nhân. Trong buổi trả lời phỏng vấn vào ngày 7 tháng 5, Tổng thống Trump tuyên bố, "Chúng tôi vẫn chưa đưa ra quyết định cuối cùng" khi được hỏi về lập trường của Mỹ về việc cho phép Iran làm giàu uranium cho mục đích dân sự. Trước lo ngại từ phía Israel, James Hewitt, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia, đã đưa ra tuyên bố nhấn mạnh sự ủng hộ kiên định của chính quyền Tổng thống Trump đối với chính quyền Tel Aviv. Phát ngôn viên Hewitt khẳng định Israel chưa từng có người bạn nào tốt hơn Tổng thống Trump trong suốt lịch sử. Chúng tôi sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với chính quyền Tel Aviv để đảm bảo giải thoát con tin ở Gaza, ngăn Iran phát triển vũ khí hạt nhân và củng cố an ninh tại khu vực Trung Đông. Như Tổng thống đã nhiều lần khẳng định trong nhiệm kỳ đầu tiên và nhiệm kỳ thứ hai, ông cam kết Iran sẽ không bao giờ có được vũ khí hạt nhân. Bên cạnh đó, theo các nguồn tin từ truyền thông Israel, quan hệ giữa Israel và Mỹ cũng đang trở nên căng thẳng sau khi Washington đơn phương chốt thỏa thuận với Hamas để thả người lính mang hai quốc tịch Mỹ-Israel, Eden Alexander, mà không thông báo hoặc phối hợp với chính quyền Tel Aviv. Động thái này khiến cho nhiều bộ trưởng Israel tức giận và công khai chỉ trích cách xử lý của chính quyền Tổng thống Trump. Kênh 13 của Israel cho biết, mặc dù văn phòng Thủ tướng Benjamin Netanyahu đang cố gắng duy trì hình ảnh quan hệ đồng minh vững chắc với Mỹ, nhưng thực tế bên trong là một bức tranh khác. Theo báo cáo, ông Netanyahu đã triệu tập một cuộc họp khẩn cấp với các quan chức an ninh và một số bộ trưởng vào tối ngày 11 tháng 5 sau khi ông Trump tuyên bố về thỏa thuận đạt được với Hamas. Tại cuộc họp, ông Netanyahu đã mô tả hành động của Mỹ là một cách để tạo áp lực cho một thỏa thuận toàn diện hơn. Bộ trưởng An ninh Quốc gia Itamar Ben-Gvir thậm chí còn tuyên bố rằng nếu Mỹ phớt lờ Israel, thì Israel phải đảm bảo rằng sẽ không có bất kỳ cam kết nào được đưa ra với Hamas nhân danh Israel. Edan Alexander đã được Hamas thả vào ngày thứ Hai, 12 tháng 5, khi quân đội Israel xác nhận đã tiếp nhận anh từ Hội chữ thập đỏ và đưa về Israel. Trong một tuyên bố ghi hình, ông Netanyahu cho biết ông đã nói chuyện với Tổng thống Trump. Tuy nhiên, các kênh truyền hình 12 và 13 của Israel đều đưa tin rằng toàn bộ thỏa thuận với Hamas để thả Alexander đã được thực hiện mà không có sự tham gia hoặc biết trước từ phía Israel. Israel ghi nhận được tín hiệu đầu tiên về thỏa thuận vào sáng thứ Sáu tuần trước thông qua các nguồn không chính thức. Theo kênh 12, đặc phái viên Trung Đông của ông Trump Steve Witkoff chỉ thông báo cho ông Netanyahu và Bộ trưởng Chiến lược John Dermer vào sáng ngày 11 tháng 5 khi thỏa thuận đã hoàn tất. Ông Witkoff trình bày quyết định như một việc đã rồi, không phải là điều để thảo luận. Hai nguồn tin giấu tên nói với kênh 12 rằng tham mưu trưởng Israel Eja Shami đã cảnh báo trong một cuộc họp kín trước đó rằng Mỹ có thể đang âm thầm tiến hành các bước đi độc lập để phục vụ chuyến thăm Trung Đông của Tổng thống Trump. Hamas xác nhận việc thả Alexander nằm trong cuộc đàm phán qua trung gian do Mỹ dẫn đầu, có sự tham gia của Ai Cập và Qatar, nhưng không có vai trò trực tiếp của Israel.
Một quan chức Israel giấu tên nói với kênh 13 rằng thỏa thuận này tạo ra động lực mới cho các cuộc trao đổi con tin tiếp theo và Israel đang cố tận dụng cơ hội này trong vài ngày tới. Đáp lại, một phái đoàn Israel lên đường đến Doha, Qatar vào ngày 13 tháng 5 để tiếp tục đàm phán về thỏa thuận ngừng bắn và trao đổi con tin. Khép lại chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị sẽ cùng hướng về phía châu Âu, nơi căng thẳng an ninh tiếp tục leo thang. Trong bối cảnh đang ngày càng bất ổn, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã gây chú ý khi tuyên bố sẵn sàng mở các cuộc đàm phán về việc triển khai máy bay chiến lược mang vũ khí hạt nhân tại các quốc gia thuộc Liên minh châu Âu. Một tín hiệu cho thấy châu Âu đang chuẩn bị cho những kịch bản răn đe mạnh tay hơn bao giờ hết. Phát biểu trên kênh truyền hình TF1, ông Macron nói, trong những tuần và tháng tới, tôi sẽ thiết lập các điều kiện để thảo luận về khả năng triển khai máy bay mang vũ khí hạt nhân ra ngoài lãnh thổ Pháp tại các nước EU. Tuy nhiên, nhà lãnh đạo nhấn mạnh rằng bất kỳ kế hoạch triển khai nào cũng sẽ phải đáp ứng 3 điều kiện bắt buộc. Thứ nhất, Pháp sẽ không chi trả cho an ninh của các quốc gia khác. Thứ hai, việc triển khai không được làm suy yếu an ninh quốc gia Pháp. Cuối cùng, Tổng thống Pháp với vai trò là Tổng tư lệnh tối cao sẽ luôn là người đưa ra quyết định sau cùng. Thưa quý vị, Bắc Cực đang nhanh chóng trở thành một chiến trường quan trọng trong cuộc đua quyền lực toàn cầu. Trong những năm gần đây, Nga đã liên tục bày tỏ sự lo ngại về sự gia tăng hoạt động quân sự của NATO tại khu vực này, cảnh báo về nguy cơ những cuộc đụng độ không mong muốn có thể bùng phát. Mới đây, Phần Lan đang biến dãy núi Rovajärvi thành một sân chơi quan trọng của NATO với sự tham gia của khoảng 6.500 quân từ Anh, Thụy Điển và chính quốc gia Bắc Âu này qua các cuộc tập trận chiến tranh quy mô lớn. Khoảng 900 quân Thụy Điển từ Lữ đoàn 19 tại Boden và 350 quân Anh, bao gồm bộ binh, một tiểu đoàn MLRS và trực thăng AH-64E Apache sẽ tham gia các cuộc tập trận chiến tranh quy mô lớn ở Rovajärvi. Kịch bản chính thức cho các cuộc diễn tập là tăng cường các hoạt động chung trong điều kiện phía Bắc, một chiến lược rõ ràng nhằm chuẩn bị cho những kịch bản xung đột tiềm tàng ở khu vực Bắc Cực, nơi sự cạnh tranh giữa các cường quốc đang gia tăng. Theo Sputnik, việc tổ chức các cuộc tập trận này không chỉ nhằm tăng cường khả năng phòng thủ mà còn gửi đi một thông điệp mạnh mẽ về cam kết của NATO trong việc bảo vệ các quốc gia thành viên trước các mối đe dọa từ vùng cực Bắc. Thưa quý vị, vào tuần qua, một đòn ngoại giao nảy lửa đã giáng xuống giữa lúc căng thẳng Đông Tây leo thang dữ dội. Ba Lan, quốc gia tuyến đầu của NATO, đã chính thức đóng cửa lãnh sự quán Nga tại Krakow sau cáo buộc sốc rằng tình báo Nga đứng sau vụ hỏa hoạn thiêu rụi cả trung tâm thương mại giữa thủ đô Warsaw. Cuộc chiến không khói súng đang bùng lên dữ dội với những cáo buộc phá hoại, đáp trả ngoại giao và lời cảnh báo trả đũa từ Điện Kremlin. Reuters ngày 13 tháng 5 đưa tin, Ba Lan đã triệu tập đại sứ Nga và tuyên bố sẽ đóng cửa lãnh sự quán Nga tại thành phố Krakow sau khi xuất hiện bằng chứng cho thấy Moscow đứng sau vụ hỏa hoạn nghiêm trọng, gần như thiêu rụi hoàn toàn một trung tâm mua sắm ở Warsaw vào năm 2024. Phía Nga phủ nhận mọi liên quan, đồng thời cáo buộc Ba Lan có thái độ bại Nga. Quan hệ giữa Warsaw và Moscow vốn đã căng thẳng kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào năm 2022, và giờ đây quan hệ song phương tiếp tục tồi tệ. Là thành viên NATO và là điểm trung chuyển chính cho viện trợ đến Ukraine. Do đó, Ba Lan cho rằng nước này đang trở thành mục tiêu của các hoạt động phá hoại, tấn công mạng và chiến dịch thông tin sai lệch do Nga tiến hành. Hôm 12 tháng 5, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Ba Lan Paweł Strączki cho biết đại sứ Nga đã được mời đến Bộ Ngoại giao Ba Lan vào lúc 15 giờ chiều, theo giờ Trung Âu. Trước đó, ngày 11 tháng 5, Thủ tướng Ba Lan Donald Tusk tuyên bố nước này chắc chắn rằng các cơ quan mật vụ Nga đứng sau vụ cháy lớn xảy ra vào năm ngoái. Ngoại trưởng Ba Lan Radoslaw Sikorski thông báo trên mạng xã hội X. Trước những bằng chứng cho thấy cơ quan đặc biệt của Nga đứng sau hành vi phá hoại nghiêm trọng nhằm vào trung tâm thương mại trên phố Mariwska, tôi quyết định rút phép hoạt động của lãnh sự quán Liên bang Nga tại Krakow. Tại cuộc họp các ngoại trưởng ở London, ông Sikorski cũng cho biết Ba Lan sẽ tiếp tục đáp trả nếu các vụ tấn công tương tự tiếp diễn. Theo Bộ Ngoại giao Ba Lan, Nga sẽ có khoảng 30 ngày để hoàn tất việc đóng cửa lãnh sự quán Krakow, nơi hiện có 3 nhà ngoại giao và 4 nhân viên khác làm việc. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nói, ở Ba Lan có rất nhiều cáo buộc khác nhau nhằm vào Nga. Đây là biểu hiện của lập trường bài Nga và thù địch hoàn toàn đối với đất nước của chúng tôi. Và hơn nữa, những cáo buộc này luôn vô căn cứ. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova sau đó nói với hãng tin TASS rằng Moscow sẽ đáp trả thích đáng sau khi hoàn tất các thủ tục cần thiết. Zakharova chỉ trích động thái của Warsaw là thấm đẫm tinh thần bài Nga và sự thù hằn, không chỉ với Nga mà còn với chính công dân Ba Lan, vì họ sẽ là những người chịu thiệt hại đầu tiên.
Vào hồi tháng 10 năm ngoái, Ba Lan cũng từng tuyên bố đóng cửa lãnh sự quán Nga ở thành phố Poznan, miền Tây của đất nước này do nghi ngờ các hoạt động phá hoại. Nga sau đó đáp trả bằng cách đóng cửa lãnh sự quán Ba Lan tại Saint Petersburg. Sau các động thái mới nhất, Nga hiện vẫn còn lãnh sự quán tại thành phố Gdansk và đại sứ quán ở Warsaw. Trước đó vào tháng 3, các công tố viên của Litva đã cáo buộc tình báo quân đội Nga đứng sau vụ tấn công bằng lửa nhằm vào cửa hàng IKEA ở thủ đô Vilnius. Vụ việc này xảy ra chỉ 3 ngày trước khi trung tâm mua sắm tại Ba Lan bốc cháy. Thưa quý vị, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã chỉ trích mạnh mẽ phái đoàn đàm phán của Nga tại Istanbul, gọi đây là một màn kịch giả tạo và thể hiện sự thiếu nghiêm túc của Moscow trong việc tìm kiếm giải pháp hòa bình. Phái đoàn Nga dẫn đầu bởi cố vấn Vladimir Medinsky và Thứ trưởng Quốc phòng Alexander Fomin bị đánh giá là cấp thấp, khiến giới quan sát nghi ngờ về cam kết thực sự của Điện Kremlin đối với tiến trình đàm phán. Tôi chưa rõ cấp độ của phái đoàn Nga là như thế nào, nhưng từ những gì chúng tôi thấy thì trông giống như một buổi diễn kịch. Chúng tôi sẽ suy nghĩ xem liệu chúng tôi có nên làm việc với buổi diễn kịch đó hay không, và các bước tiếp theo của chúng tôi sẽ là gì sau cuộc gặp với Tổng thống Erdogan. Tôi nghĩ chúng tôi sẽ có cơ hội để thảo luận nghiêm túc, thảo luận thật sự, không phải những trò lố kiểu của đế chế Nga. Nga muốn tiếp tục cuộc chiến này để tự họ quyết định ai là chính thống, ai là đáng sống trên lãnh thổ này. Họ dừng chuyện lên mạng xã hội, bịa ra thông tin sai lệch. Sau cuộc gặp với ông Erdogan, chúng tôi sẽ xác định rõ định dạng đối thoại và cam kết của chúng tôi. Và những lời này đã khiến nữ phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova phải lên tiếng. Nga đã gọi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky là một gã hề và kẻ thất bại trước thềm các cuộc đàm phán hòa bình tại Thổ Nhĩ Kỳ, sau khi ông Zelensky chỉ trích phái đoàn của Moscow là bù nhìn. Ai lại dùng từ bù nhìn, hả? Một gã hề, một kẻ thất bại, một người chẳng có tí học vấn nào cả. Nữ phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova nói tại cuộc họp báo hàng tuần ở Moscow. Trước đó, ông Zelensky đã kêu gọi cộng đồng quốc tế không công nhận các cuộc trưng cầu dân ý giả mạo do Nga tổ chức tại các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng, đồng thời yêu cầu tăng cường hỗ trợ quân sự và tài chính cho Ukraine để bảo vệ chủ quyền quốc gia. Tình hình đàm phán hiện tại cho thấy triển vọng đạt được hòa bình vẫn còn xa vời, khi Nga tiếp tục giữ vững lập trường cứng rắn và thiếu thiện chí trong các cuộc đối thoại. Nhà kinh tế học Mikhail Kazin cho rằng Tổng thống Vladimir Putin đã đặt phương Tây vào tình thế khó khăn khi đề xuất đàm phán trực tiếp với Ukraine mà không kèm theo bất kỳ điều kiện tiên quyết nào, qua đó phá vỡ các kế hoạch của đối thủ. Phương Tây dự kiến sẽ đưa ra một tối hậu thư yêu cầu Nga đình chiến trong 30 ngày, nếu không sẽ phải đối mặt với các biện pháp trừng phạt nghiêm khắc hơn. Tuy nhiên, ông Putin lại đề xuất thảo luận về lệnh ngừng bắn trực tiếp tại bàn đàm phán nhằm tránh để phía lực lượng vũ trang Ukraine lợi dụng thời gian này để phục hồi lực lượng. Nhà kinh tế học Kazin nhấn mạnh rằng, ban đầu ông Putin đã khẳng định lập trường tiếp tục chiến sự song song với tiến trình đàm phán, cho thấy rõ rằng nếu đàm phán bị kéo dài, xung đột trên chiến trường sẽ tiếp diễn. Vị chuyên gia này tin chắc rằng ông Putin đã khéo léo phá vỡ tối hậu thư mà Kiev, London, Berlin và Paris đã chuẩn bị. Việc Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky lập tức tuyên bố sẵn sàng đến Istanbul để đàm phán, nhưng với điều kiện phải có lệnh ngừng bắn trước, chỉ càng cho thấy ông phụ thuộc vào các thế lực đứng sau. Theo chuyên gia Kazin, Tổng thống Putin thực chất đang mời gọi các lãnh đạo của Hoa Kỳ, Đức, Anh và Pháp để xác định xem ai thực sự là người kiểm soát tình hình, và điều này đã gây ra những bất đồng trong nội bộ của họ. Vị chuyên gia này tỏ ra hoài nghi về khả năng thành công của các cuộc đàm phán tại Istanbul do Kiev không thể thực hiện đầy đủ các cam kết. Theo ông, các thế lực đứng sau Tổng thống Zelensky không hề có ý định chịu trách nhiệm cho hành động của mình. Thưa quý vị, theo trang quân sự Aviapro, cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine khó có kết quả đột phá. Ngoại trưởng Mỹ Marco Rubio nhận định việc không có mặt Tổng thống Nga và Mỹ tại hội nghị cùng với cấp độ đại diện thấp của phái đoàn Nga khiến cơ hội đột phá gần như không có. Cách duy nhất để đạt được tiến triển thực chất là phải có sự can thiệp trực tiếp của Trump và Putin, ông Rubio nhấn mạnh, đồng thời cho biết Mỹ sẽ theo dõi tiến trình đàm phán trước khi cân nhắc một cuộc gặp thượng đỉnh. Phái đoàn Nga do trợ lý Tổng thống Vladimir Medinsky dẫn đầu đã đến Istanbul vào ngày 15 tháng 5. Tuy nhiên, cuộc họp bị hoãn sang ngày 16 tháng 5 vì phía Ukraine đến trễ. Trong phái đoàn Nga có Thứ trưởng Ngoại giao Mikhail Galuzin, Cục trưởng Cục Tình báo Quân sự Tổng cục Tham mưu Igor Kostyukov và Thứ trưởng Quốc phòng Alexander Fomin. Phía Ukraine cử phái đoàn do Bộ trưởng Quốc phòng Rustem Umerov dẫn đầu.
Cuộc đàm phán lần này do ông Putin khởi xướng vào hôm 11 tháng 5 nhằm khôi phục lại đối thoại từng đổ vỡ từ năm 2022. Trợ lý Tổng thống Putin, Medvedev khẳng định mục tiêu là giải quyết nguyên nhân gốc rễ của xung đột và đạt được hòa bình lâu dài. Tuy nhiên, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky yêu cầu một lệnh ngừng bắn 30 ngày như điều kiện để bắt đầu đàm phán nghiêm túc. Điều này bị Moscow bác bỏ. Nhà phân tích Thổ Nhĩ Kỳ Aydin Sezer nhận định các cuộc đàm phán ở cấp độ phái đoàn khó đem lại kết quả cụ thể khi Zelensky chưa hủy bỏ đạo luật cấm đàm phán với Nga, còn Nga vẫn yêu cầu công nhận hiện trạng lãnh thổ thực tế trên chiến trường. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tuyên bố không chấp nhận bất kỳ nhượng bộ lãnh thổ nào với Nga sau cuộc gặp với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan tại Ankara vào ngày 15 tháng 5. Bán đảo Crimea là của Ukraine và sẽ mãi như vậy, ông Zelensky tuyên bố, nhấn mạnh rằng điều này cũng áp dụng cho các vùng lãnh thổ khác do Nga kiểm soát. Chúng tôi không thể đàm phán về các vấn đề lãnh thổ. Điều đó sẽ vi phạm hiến pháp của chúng tôi. Phía Moscow khẳng định các vùng lãnh thổ mới của Nga gồm Kherson, Zaporizhia, Donetsk và Lugansk sẽ không nằm trong diện đàm phán. Crimea, nơi đa số dân là người gốc Nga đã sát nhập vào Nga sau cuộc trưng cầu dân Ý năm 2014. 4 vùng còn lại cũng tiến hành trưng cầu dân Ý và gia nhập Nga vào tháng 9 năm 2022. Tổng thống Mỹ Donald Trump từng tuyên bố với tạp chí Times rằng Crimea sẽ ở lại với Nga và cho rằng ông Zelensky cũng hiểu điều đó. Theo nhiều nguồn tin, kế hoạch hòa bình mà ông Trump đề xuất bao gồm đóng băng chiến tuyến hiện tại và công nhận chủ quyền của Nga tại bán đảo Crimea. Trong cuộc gặp Kiev vào ngày 10 tháng 5, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cũng thừa nhận không đủ vũ khí để tái chiếm Crimea bằng vũ lực và bày tỏ hy vọng rằng lệnh trừng phạt và áp lực ngoại giao sẽ tạo điều kiện cho đàm phán về vấn đề lãnh thổ trong tương lai. Hiện cả Moscow và Kiev đều đã cử phái đoàn đến Thổ Nhĩ Kỳ sau khi Tổng thống Vladimir Putin đưa ra đề xuất khôi phục đối thoại trực tiếp. Ban đầu, ông Zelensky từ chối đàm phán nếu Moscow không đồng ý ngừng bắn 30 ngày vô điều kiện. Nhưng ông đã dịu giọng sau khi Tổng thống Trump công khai kêu gọi Kiev tham gia đối thoại. Điện Kremlin nhiều lần cảnh báo rằng bất kỳ khoảng lặng kéo dài nào trong chiến sự cũng sẽ bị Ukraine lợi dụng để tái tổ chức lực lượng và tiếp tục huy động quân. Thưa quý vị, và tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc cho bản tin ngày hôm nay. Xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Hãy bấm đăng ký kênh để không bỏ lỡ những diễn biến mới nhất trên toàn thế giới. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.